Xin chào cả nhà, thịt tái được cắt như thế nào gọi là đúng cách? Hôm nay Ivy sẽ hướng dẫn cho bạn cách cắt thịt tái như thế nào để dành cho ăn phở tái nhé. Dụ như cái miếng này, cái xớ nó nằm chiều dài như thế này. Ví dụ như một miếng khác thì cái xớ nó cũng như thế này. Ivy sẽ cắt theo chiều ngược lại. Các bạn nên để thịt vào tủ lạnh trước 15 phút để thịt nó có độ cứng, dễ cắt và miếng thịt không bị nát, đều và nhanh hơn. Sau đó bạn chỉ cần trang trí ra dĩa lên nhìn cho nó hấp dẫn. Nếu các bạn muốn học cách nấu phở chuẩn vị với các kỹ thuật chuẩn từ A tới Z, sắp tới đây Ivy sẽ mở 2 buổi Zoom hoàn toàn miễn phí cho tất cả mọi người. Trong đó Ivy sẽ hướng dẫn bạn cách để nấu được một nồi phở chuẩn vị. Hãy like hoặc comment để đăng ký nhé.